Let's pay homage to the Buddha, the fully enlightened one. Kính xin toàn thể đại chúng cùng tỏ lòng thành kính đến Đức Phật, bậc toàn giác. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. I will pay respect to the Buddha, the fully enlightened one. Tôi sẽ tán dương Đức Phật, bậc toàn giác. Buddha Bodhaya Titi Titanto Yo Dhammataya Sa Dhammataya Tanto Dhammanti No Atrenaya Sa Nibuddho Nibbanataya Tan Lokaparananami Lokaparano Lokatumai Kusaya Dasu Chito Mudo Yo Nago Buddha Naga Miro Yadiya Sindi Yatuta Chinyaswa Pyati Buddha Tisali Kuro Rai Tu Trinti Nyendo Muvi Pye Bodhaya Sa Chutai Tatu Bogolu Rokutu Ten Le Tijabadi Jinchu Nalaga Tanto Kuroga Biyin Chiro Muvi Pye Dhammataya Sa Chutai Tatu Bogolu Rokutu Mayen Yin Chijabdi Chin Nalaga Tanto Kuranga Bin Kilita Upukate Inyin Do Muvi Pye Dhammataya Sa Chutai Tatu Bogolu Rokutu Mayen Kilita Punyin Japadi Chin Nalaga Tino Vatandeya No Angaratango Kutan Tutsao Kuroran Yapi Pye Taliyin Drenaya Sa Kuro Tatu Chutai Turo Nibuta Wan Mavekando Kutan Tutsao Yauja Bazi Jinchu Ngalagao Nibuddho Kilita Pranipan Winsan Yote Kurorai Inyino Muvi Pye Nibbanataya Sa Kuro Tatu Vene Luro Kukate Ninja Bazi Jinchu Ngalagao Dhamman Nizali Nadamasako Tibedi Guruna Sheta Myeta Pye Hojaro Muphe Bambi Loka Trena Loka Tumai Kusaya Tasu Chito Mudo Tanaga Buddha Naga Miro Yadiya Sindi Atotatu Myaswa Pyago Nami Namami Kuno Nalo Tong Song Pyang Pyo Mango Sho Ye Gado Myano Le Song Mo Ye Shiku Hyopa I Myaswa Pya Myaswa Pya Sadhu Sadhu Sadhu. What are we talking about? Chúng ta đã nói về thời pháp thoại trước. Chi tiết về phương pháp niệm hơi thở tiếp theo và khái quát về thiền tứ đại. We were talking about practicing Anapana in detail and
four element method in brief way. And until we get the practicing four elements until we can discern the body become block upright. Yes. If we practice four elements meditation by discerning 12 characteristics one after another, when we can focus, when we can discern each of the characteristics clearly throughout the body, concentration will improve. Nếu thực hành thiền tứ đại, chúng ta phân biệt được 12 đặc tính của tứ đại trong thân, từng đặc tính một, lần lượt từng cái một. Khi phân biệt được mỗi đặc tính như vậy trong suốt cơ thể, thì cái định của chúng ta sẽ phát triển. Those who practice four elements meditation at the beginning, they need to emphasize on the clarity. Đối với những người thực hành thiền tứ đại, cái lúc bắt đầu thì họ phải nhấn mạnh trên cái sự rõ ràng, rành mạch. First, they need to discern each of the characteristics as clearly as they can throughout the body from head to feet, feet to head, again and again. Đầu tiên thì thiền sinh cần phải phân biệt được mỗi đặc tính càng rõ càng tốt trong khắp cơ thể họ, từ đầu đến chân, từ chân tới đầu. So when meditators can discern clearly throughout the body, from head to feet, feet to head, again and again, all 12 characteristics, they need to speed up. Là khi cái người hành giả đã phân biệt rõ khắp thân phần 12 đặc tính, từng đặc tính một trong khắp cơ thể, từ đầu đến chân, rồi từ chân lên đầu, thì sau đó họ cần phải làm nhanh hơn. Those who practice after having developed Anapana concentration, to discern clearly is not difficult, and also to discern quickly also not difficult for them too. Đối với những người mà sau khi họ đã phát triển được an chỉ định trên thiền niệm hơi thở, thì cái việc phân biệt rõ ràng các cái đặc tính của tứ đại trong thân phần nó không có quá khó. But for those who are pure insight practitioners, as they have no any foundation, any concentration as a foundation, if they are going to start four elements, generally they need to take time first to do clearly, and also they need to take time to do quickly too. Những người mà đã có định thì họ phân biệt các cái tứ đại một cách nhanh chóng cũng không khó khăn. Nhưng đối với những cái hành giả thuần quán thừa thì vì họ không có định và họ bắt đầu bằng thiền tứ đại một cách chung chung, do vậy mà cái việc phân biệt được tứ đại, các đặc tính của tứ đại một cách rõ ràng nó cũng không dễ, và cái việc mà phân biệt một cách nhanh chóng nó cũng không dễ dàng. Anyway, both of them, serenity and insight practitioners or pure insight practitioners, both of them need to speed up to 3 rounds a minute finally. Dù sao thì đối với hai hạng hành giả, thuần quán thừa hành giả và chỉ quán thừa hành giả, cả hai hạng hành giả này cũng cần phải tăng tốc đến một cái mức độ nào đó, họ cũng cần phải tăng tốc cái việc phân biệt được 12 đặc tính này trong toàn cơ thể 3 vòng trong vòng 1 phút.
So when they could descend 3 rounds a minute, you see the improvement of concentration with the 4 elements meditation. Khi mà họ có thể tăng tốc được trong cái việc phân biệt quán 12 đặc tính 1 phút được 3 vòng, thì lúc này cái định của họ phát triển, cái định của họ là định phân biệt tứ đại. Do you understand 3 rounds a minute? Quý vị có hiểu 3 vòng 1 phút là sao không ạ? 12 cái là tính từ đầu tới chân, từ thành tới đầu. Theo characteristics from head to toe, from toe to head. So here I should explain a little bit more to make all of you understand. Ở đây tôi cần giải thích một chút nữa để cho quý vị có thể hiểu rõ hơn. It will be helpful when you are going to practice practically too. Và cái sự giải thích của tôi sẽ giúp cho quý vị thực hành một cách thực tế. Do you remember the order we taught for all the beginners? Quý vị có nhớ cái thứ tự của tứ đại mà chúng ta đã nói khi mới bắt đầu không? From the easiest ones to the difficult ones. Dành cho người mới bắt đầu thì có cái thứ tự từ dễ cho đến khó, từ dễ nhất cho đến khó nhất. Pushing, hardness, roughness, heaviness, supporting, softness, smoothness, lightness, heat and cold, flowing and cohesion. This is the order we taught to all the beginners. Cái thứ tự đó là đẩy, cứng, nhám, nặng, hỗ trợ, mềm, trơn, nhẹ, nóng, lạnh, chảy, kết dính. Đây là các thứ tự của 12 đặc tính mà chúng tôi dạy cho tất cả những người mới bắt đầu. First, need to descend part by part from head to feet, feet to head, again and again. Đầu tiên chúng ta cần phải phân biệt từng phần một, từ chân tới đầu, từ đầu tới chân, lặp đi lặp lại nhiều lần. So when yogis become skillful in the descending of the characteristics of 4 elements, part by part from head to feet, feet to head, again and again, they can or they need to change the way of descending as a whole from their back shoulder in a glance. Đầu tiên thì thiền sinh khi mà thiền sinh đã thuần thục trong cái việc phân biệt 12 đặc tính của tứ đại từng phần một, từ đầu đến chân, từ chân đến đầu, thì sau đó thiền sinh cần phải thay đổi cái cách nhìn, tức là nhìn từ phía sau lưng, và trong một cái nhìn có phải thấy được cả 12 đặc tính này. Do you understand as a whole in a glance? Quý vị có hiểu là trong một cái nhìn thấy được cả 12 đặc tính không? No. Suppose if you could descend, pushing from head to feet, feet to head, again and again, and if you complete all 12 characteristics, and if you can descend them clearly, you know they appear. They appear to your mind that if you descend as a whole in a glance, you can do. For example, pushing, not part by part. From your back shoulder, you descend as a whole in a glance. Okay? At once, you see, pushing the whole body. This is as a whole. Xin lỗi, tức là khi mà quý vị đã thuần thục được cái việc phân biệt được từng đặc tính trong từng phần của cơ thể, từ đầu đến chân, từ chân đến đầu, thì lúc đó quý vị sẽ hiểu được. Ví dụ như việc phân biệt được đặc tính đẩy đi một từ bằng một cái nhìn từ phía sau lưng, thì quý vị có thể thấy được toàn bộ các đặc tính đẩy này nó xuất hiện trên toàn cơ thể trong một cái nhìn. Từ vai đến
From your back shoulder. Từ phía sau lưng, mà từ phía sau lưng của cái vai á, nhìn cả cơ thể thì thấy được cả toàn bộ một cái đặc tính đó trong một cái nhìn. Do you understand? Quý vị có hiểu không ạ? Yes or no? No. Not at all. Okay. Yeah. This is your body. Ví dụ như đây là cái cơ thể của quý vị, tôi giơ lên cái cờ đấy. This is your head. This is your head. Và ở trên túm lại đó là cái đầu. You descend, pushing from your head to feet, feet to head, again and again. Okay? Part by part. Okay? Quý vị phân biệt cái đặc tính đẩy từ đầu đến chân, từ chân tới đầu, từng phần một và lặp đi lặp lại. So when you become skillful, you can descend part by part quickly. Và khi quý vị đã thuần thục thì quý vị có thể phân biệt được từng phần một cách nhanh chóng. So finally you come to know that they are clear to your mind. Và cuối cùng thì quý vị nhận thấy rằng nó rất rõ ràng trong tâm quý vị. At that time you need to improve the way of discerning. Và cái lúc đó thì quý vị cần phải khai triển thêm cái cách mà phân biệt. Not from head to feet, feet to head, part by part. You need to discern as a whole, pushing as a whole in a glance. Pushing the whole body. Và triển khai bằng cái cách là không phải là phân biệt từng phần nữa, mà chỉ với một cái nhìn thì quý vị thấy được tất cả cái đặc tính của pushing, của đẩy ở trong toàn cơ thể. Understand? Quý vị hiểu không ạ? Yes. I told all of you from your back shoulder, because our head is so sensitive. If you pay attention from our head, we will feel very discomfort later. That's why we should skip our head just from back shoulder as a whole in a glance. Pushing as a whole, hardness as a whole. In this way, you need to continue. Tôi nói mình nhìn từ phía sau cái vai, nhìn bằng một cái nhìn từ phía sau vai. Vì sao? Vì cái phần đầu của chúng ta nó rất là nhạy cảm. Nếu mà chúng ta nhìn cái phần đầu này nó sẽ khó chịu, và do vậy chúng ta phải bỏ qua cái phần đầu này, và chúng ta cần phải nhìn bằng một cái nhìn từ phía sau vai, thấy toàn bộ các đặc tính, ví dụ đặc tính đẩy và những cái đặc tính khác như cứng, vân vân. Understand? Quý vị có hiểu không ạ? Yes. So pushing as a whole, hardness as a whole, roughness as a whole. If you do as a whole, one after another, you can do quicker. You can do quicker than before. Và quý vị phải thấy được từng đặc tính trong một cái nhìn. Ví dụ như đặc tính đẩy, thấy được toàn bộ đặc tính đẩy của cơ thể trong một cái nhìn, thấy được toàn bộ đặc tính cứng trong một cái nhìn, thấy được toàn bộ đặc tính nhám trong một cái nhìn. Và sau đó thì quý vị có thể nhìn thấy các cái đặc tính này một cách nhanh chóng hơn. By doing so, you can speed up. You can gradually speed up, and then finally, you must be able to, or you need to be able to do 3 rounds a minute. So from pushing to flowing and cohesion. 12 characteristics, this is 1 round. So 3 rounds a minute. Và bằng cách làm như vậy, quý vị tăng tốc dần dần cái sự phân biệt của mình trong một cái nhìn, trong toàn bộ 12 đặc tính. Và như vậy thì đến cái mức là 1 phút quý vị có thể phân biệt được 3 vòng, từ đặc tính đẩy cho đến đặc tính kết dính. Như vậy là đi lặp lại 3 vòng trong 1 phút. Do you think so difficult? Quý vị có thấy nó quá khó hay không? Bhikkhus develop concentration. The one who is concentrated knows and sees the truth as they really are. Đức Phật nói rằng này các tỳ kheo, hãy phát triển định, hãy tu tập định. Người có định sẽ thấy các sự thật như chúng là. It depends on concentration.
nó dựa vào cái định. Concentrated mind can help you to discern them clearly and quickly. Tâm định có thể giúp quý vị phân biệt được các cái đặc tính này một cách rõ ràng và nhanh chóng. Before you have developed concentration, you have the ability, but ordinary, not yet extraordinary. Trước khi quý vị phát triển định thì quý vị có cái khả năng, tuy nhiên cái khả năng này nó là khả năng bình thường, nó không phải là cái khả năng phi thường. My tongue is a little bit. Please pronounce. How to pronounce? Extraordinary. Extraordinary. Yeah, before we pronounce extraordinary. Extraordinary. Yes. So at that time, this is what you can't imagine. Only after you have developed concentration, you understand that your ability, your capability will be extraordinary. Và khi mà quý vị có định đó, thì quý vị có những cái khả năng mà quý vị không thể tưởng tượng nổi đâu. Chỉ khi quý vị có định thì quý vị mới hiểu được cái khả năng của mình nó phi thường như thế nào. Yes, if you think, if you just imagine, how can we listen 3 rounds a minute? Vâng, nếu chúng ta chỉ nghĩ thôi, chúng ta chỉ tưởng tượng thôi, làm sao chúng ta có thể nào mà phân biệt được 3 vòng trong 1 phút? Let alone 3 rounds a minute. How can we do 1 round a minute? Đừng có nói gì đến 3 vòng, 1 vòng trong 1 phút thôi. That's sao mà why chúng ta có thể làm được? what we think possible, what we think impossible is depending on our concentration. Do vậy mà những gì chúng ta nghĩ là có thể và những gì chúng ta nghĩ là không thể, nó đều dựa vào cái định của chúng ta cả. So, if you can descend 3 rounds a minute, before you could descend 3 rounds a minute, when you can descend well clearly at that time, we instructed meditators to change the order taught by the Buddha first. Như vậy, nếu mà quý vị có thể phân biệt được 3 vòng trong 1 phút, trước khi mà quý vị có thể phân biệt 3 vòng trong 1 phút đó, thì quý vị đã phân biệt được một cách tốt và rõ ràng rồi, thì chúng tôi sẽ dạy cho quý vị chuyển sang cái thứ tự theo như cái cách Đức Phật dạy. First, we should be familiar with the easy order. Đầu tiên chúng ta cần phải quen thuộc với những cái thứ tự dễ dàng. So, when we could do well at that time, we should change the order taught by the Buddha. It is earth, water, fire, wind. Và đầu tiên khi quý vị đã làm quen được, đã cảm thấy dễ dàng đối với cái thứ tự từ dễ đến khó, thì sau đó quý vị chuyển sang cái thứ tự mà được dạy được bởi Đức Phật, đó là cái thứ tự đất, nước, lửa, gió. So if you could descend 3 rounds a minute, your concentration will become stronger. That's your body will change into block of light. Và nếu quý vị có thể phân biệt được 3 vòng trong 1 phút, thì lúc đó cái định của quý vị nó sẽ mạnh mẽ, và cái thân của quý vị nó sẽ chuyển sang thành một cái khối ánh sáng. Your body disappear. Thân của quý vị sẽ biến mất. You see just a block of light. Quý vị chỉ thấy đó là một khối ánh sáng. At that time you need to continue descending these 12 characteristics one after another. Lúc đó quý vị tiếp tục phân biệt được 12 đặc tính của tứ đại trong cái khối ánh sáng này, từng đặc tính một. If you continue descending
destroy characteristics in your block of light, it will become brighter and brighter. Và nếu quý vị có thể tiếp tục phân biệt được 12 đặc tính của tứ đại này trong cái khối ánh sáng đó, thì cái khối này nó trở nên sáng hơn và sáng hơn. Those who practice 4 elements meditation successfully without any concentration, when they see block of light, if they want to continue Vipassana, it is also possible at that time. Đối với những người mà thực hành thiền tứ đại mà không có sự hỗ trợ của an chỉ định á, thì khi mà họ có thể phân biệt được tứ đại đến cái mức mà thấy được cái khối ánh sáng của cơ thể như vậy, thì họ có thể chuyển sang hành thiền Vipassana. So, if they wish to continue Vipassana, we will teach them one way. But according to our teaching experiences, the stronger the concentration, the better the penetration at that time. We told them to descend 32 parts of the body with that bright light. Nếu mà lúc này họ muốn chuyển qua hành thiền quán Vipassana minh sát tuệ, thì chúng tôi sẽ dạy họ cái cách thức. Tuy nhiên theo kinh nghiệm của chúng tôi thì định càng tốt thì cái việc thiền quán nó càng tốt. Do vậy mà chúng tôi có thể dạy họ lúc này chuyển sang thiền quán 32 thể trượt trước cùng với cái ánh sáng này. So if they could descend 32 parts of the body based on skeleton, we teach them white kasina. Và nếu họ có thể thiền quán được 32 thể trượt, thì dựa trên cái bộ xương, quán bộ xương, chúng tôi sẽ dạy cho họ thiền kasina trắng. The purpose is to help them attain absorption jhana concentration through practicing white kasina meditation. Mục đích của việc này là để giúp cho họ có thể đạt được an chỉ định thông qua các việc thực hành thiền quán kasina. So, they become serenity and insight practitioners. Như vậy, lúc này họ lại trở thành chỉ quán thừa hành giả. Are you happy hearing it? Quý vị có vui khi nghe cái điều này không? There's only one way. No. The reason is because when you practice dependent origination, when you discern your past life at that time, with excess concentration, it is not strong enough. For that reason, many meditators encounter difficulty at that time. For that reason, to help them practice in the future, the teacher must prepare for them. Okay? Must prepare. Preparation. Có người nói là thôi như vậy thì cuối cùng nó chỉ cũng có một cách thôi, và thiền sư trả lời không. Cái lý do là khi mà sau này khi mà chuyển vào quán nhân duyên á, quý vị khi quán nhìn về những cái kiếp quá khứ của mình á, thì cái lúc đó nếu mà chỉ có cận định thôi thì nó không đủ mạnh và thiền sinh sẽ gặp rất là nhiều khó khăn. Vì vậy để giúp cho cái việc thực hành thiền trong tương lai của thiền sinh được tốt, thì quý vị thầy sẽ chuẩn bị cho họ. Is it good? Như vậy có tốt không? Very good. Rất tốt. So, if we could practice white kasina successfully, if we would like to practice Anapana, at that time it will not be difficult. Và nếu họ có thể thực hành thiền kasina trắng thành công, thì sau đó họ có thể chuyển qua thực hành thiền hơi thở một cách dễ dàng mà không có gì khó khăn. So you emulate
the way the Bodhisattva practiced under the Bodhi tree the day he enlightened. Như vậy là quý vị đang noi theo cái cách mà Đức Bồ Tát đã thực hành dưới cái cội Bồ Đề vào cái ngày mà Ngài giác ngộ. So for that reason, we want all of you to be the one who cross the sea of samsara in a ship rather than swimming. Vì lý do đó mà chúng tôi muốn tất cả quý vị vượt qua cái đại dương luân hồi bằng cách đi trên con tàu chứ không phải bơi qua đại dương. I repeat it because I'm afraid you're going to forget. Tôi nhắc lại bởi vì tôi e rằng quý vị sẽ quên mất. Do you want to swim or do you want to go in a ship? Quý vị muốn bơi hay là quý vị muốn đi trên tàu? Okay, now all agree with me. Như vậy là bây giờ tất cả quý vị đều đã đồng ý với tôi. So, at that time, if you want to proceed insight meditation without descending 32 parts of the body, also possible. If you descend 4 elements or 12 characteristics in that block of bright light, if you can maintain descending these 12 characteristics for 1 hour in that block of bright light, you attain excess concentration. Hoặc là nếu khi đó quý vị muốn chuyển sang thiền Vipassana mà không cần phải quán 32 thể trường nữa cũng được, thì khi mà quý vị đã thấy cái tầng cơ thể là một cái khối ánh sáng, thì quý vị tiếp tục phân biệt được 12 đặc tính của tứ đại trong toàn cái khối ánh sáng đó. Và nếu quý vị có thể duy trì được cái việc phân biệt 12 đặc tính đó trong vòng 1 giờ trên cái khối ánh sáng đó, thì lúc đó quý vị sẽ đạt đến tận định. At the time, if you continue descending 12 characteristics in that block of bright light, you will break it down into very tiny small particles. Và lúc đó, nếu quý vị tiếp tục phân biệt được, quán được 12 đặc tính của tứ đại trong cái khối ánh sáng đó, thì quý vị sẽ phá vỡ cái khối ánh sáng đó thành ra những cái phân tử, những cái hạt rất nhỏ li ti. Have you ever seen small tiny particles? Quý vị đã thấy những cái hạt phân tử nhỏ li ti chưa ạ? Do you want to see? Quý vị có muốn thấy không? Without concentration, is it possible? Nếu không có định thì có thể thấy không? Now, even for pure insight practitioners, those who have no absorption concentration, before they see small tiny particles, they develop excess concentration. Don't forget it. There is concentration. Not that there is no concentration. Bởi vì bây giờ quý vị thấy đó, ngay cả đối với những cái vị hành giả mà thuần quán, những người mà không có ăn chỉ định, trước khi họ có thể thấy những cái hạt phần tử nhỏ li ti này, thì họ cũng phải phát triển đến cái tận định, và như vậy không thể không có việc phát triển định. Those who don't see, those who don't know small particles yet, I want all of you understand how it looks like. Đối với những người mà không thấy và những người không biết những cái phần tử nhỏ này, chưa thấy chưa biết á, thì tôi muốn giải thích cho quý vị hiểu nó giống như cái gì. I want to give an example. Tôi muốn đưa ra một ví dụ. Before giving an example, I want to ask you, do you watch television? Trước khi đưa ra ví dụ thì tôi muốn hỏi quý vị là quý vị có xem TV hay không? New television or old television? Quý vị xem trên cái TV hiện đại hay là cái TV đời cũ? Both. Okay, if it is so, I can give an example. Có người trả lời là cả hai.
Nếu như vậy thì tôi có thể đưa ra cái ví dụ. So those which are very new, very modernized, those who have never seen the old television, I encounter difficulty to explain. Đối với những người mà hiện đại, những người mà chưa từng xem những cái TV cũ thì tôi gặp khó khăn khi mà giải thích cái điều này. So, before the television program starts, if you turn on the light, what did you see in the television screen? Cái khi mà cái chương trình TV nó chưa phát sóng, ở lúc mà mình vừa bật TV lên mà chưa có chương trình thì cái trên màn hình của TV nó xuất hiện cái gì? There many dots, black and white. Yes, it is true. You see many dots. Are they big or small? Có người trả lời là thấy có những cái đốm, những cái chấm trắng đen, và người trả lời là vâng, đó rất là nhiều cái đốm chấm như vậy, và nó lớn hay nhỏ? Small. Small. Nó nhỏ. It is small. Even though you say it is small, you can see with your naked eye. Vâng, nó nhỏ. Mặc dù là quý vị nói là nó nhỏ, tuy nhiên quý vị cũng có thể nhìn bằng con mắt thịt của mình. If you divide that spot 1,000 times, 10,000 times, it will be equal to very tiny small particles taught by the Buddha. Và nếu quý vị chia cái đốm nhỏ đó ra thành 1.000 lần hoặc 10.000 lần thì nó sẽ bằng các cái phân tử nhỏ li ti, các cái hạt tổng hợp sắc mà Đức Phật đang nói tới. Please look at here. Quý vị xin hãy nhìn đây, và Ngài đang đưa ra một cái big bi. The tips of the pen. Và Ngài nói rằng đây là cái đầu của big bi. I can't see easily. Và tôi cũng không thể thấy một cách dễ dàng. Is it small or big? Cái đầu big bi này nó nhỏ hay là lớn? Nó nhỏ. Those who have this eye to see small particles, if they discern 4 elements through the tips of the ballpoint pen, they see many tiny small particles there. Much smaller than this. Và đối với những người mà họ có con mắt trí tuệ thì khi họ nhìn trên cái đầu của cái bút bi, họ có thể quán, họ có thể phân biệt ở trên cái đầu của bút bi nó có vô số những cái hạt nhỏ li ti hơn nữa. Consider how small it is. Như vậy thì những cái hạt này, những cái hạt phân tử li ti này, những cái hạt tổng hợp sắc này nó nhỏ như thế nào? When you see these small tiny particles, you will see that they are rising and perishing very, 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 very rapidly. Và khi quý vị có thể nhìn thấy được những cái hạt tổng hợp sắc này, những cái phân tử nhỏ li ti này, quý vị sẽ thấy nó sanh diệt một cách rất là nhanh chóng. Can she translate like me? Và cô ấy có dịch đúng như cái điều tôi muốn nói hay không? Okay. So they are very rapidly arising and perishing. Và nó vô cùng nhanh chóng sanh lên và diệt đi. But they are not yet ultimate. They are not ultimate materiality. Nhưng những cái hạt này nó vẫn chưa là sắc chân đế, tức là vẫn chưa là những sự thật tột cùng của sắc. They are just the smallest concepts. Nó chỉ là cái khái niệm nhỏ nhất. So in each particle, there are earth element, water element, fire element, wind element, color, smell, taste. Và trong mỗi cái hạt này, từ chuyên môn gọi là hạt tổng hợp sắc, thì trong mỗi cái hạt này nó bao gồm các cái thành phần sau, đó là đất, nước, lửa, gió, màu, mùi vị và màu, mùi và vị. How many already? 7.
Another one, nutritive essence. Và một cái đặc tính khác đó là dưỡng chất. So at least there are 8. In some there are 9. In some there are 10. Và ít nhất nó gồm 8 thành phần, và trong một số loại hạt thì nó có 9 thành phần, và một số loại hạt khác thì nó có 10 thành phần. You need to analyze them in those particles. Và quý vị còn phải phân biệt nó, phân tích nó, những cái thành phần này trong những cái hạt nhỏ này, những hạt tổng hợp sắc này. So only then you understand what the ultimate materiality is. Và chỉ khi đó quý vị mới có thể hiểu được sắc chân đế là gì, và sự thật tột cùng của vật chất là gì. So you need to do door by door, eye door, ear door, nose door, tongue door, body door, and mind door. Và quý vị cần phải phân biệt được từng cái căn một, đó là căn mắt, căn tai, căn mũi, căn lưỡi, căn thân và căn ý. So in our body, there are 4 kinds of materiality: karma born, nutriment born, temperature born, and mind born materiality. Trong cơ thể của chúng ta nó có 4 loại sắc. Đó là tức là 4 loại vật chất. Nó là do sắc do nghiệp sanh, sắc do dưỡng chất sanh, sắc do thời tiết sanh và sắc do tâm sanh. This is what you all have heard before. Our body is made up of karma born, nutriment born, mind born, temperature born. This is what you all have heard about it. Đây là những cái điều mà quý vị đã được nghe trước đây. Cơ thể chúng ta nó được làm thành những cái loại sắc chất, sắc do nghiệp sanh, sắc do dưỡng chất sanh, sắc do thời tiết sanh và sắc do tâm sanh. So in the idol, I will give an example of the materiality that exists in the idol. Ví dụ như ở cái căn mắt thì chúng tôi muốn đưa ra cái ví dụ là những cái loại sắc nó có ở trong cái căn mắt của chúng ta. You see me? Quý vị có thể thấy, quý vị có nhìn thấy tôi không? Why do you see me? Tại sao quý vị thấy tôi? Thấy được tôi? What is the reason? Tại lý do vì sao? Nhờ có con mắt, rồi nhờ có nhãn thức, nhờ có ánh sáng và nhờ có đối tượng là thật. Because we have the idol, because we have the eye consciousness, and because we have the light, and because we have the object that is you. So simply, to say and to make all of you understand in a simple way, you see me because you have eye sensitivity. Có vị trả lời rằng có thể thấy được thầy là vì chúng ta có mắt, chúng ta có nhãn thức, chúng ta có ánh sáng và chúng ta có đối tượng nhìn đó là thầy. Thì thầy giải thích một cách đơn giản rằng, nói một cách tóm tắt đơn giản là bởi quý vị có thể thấy được bởi vì quý vị có nhãn tịnh căn. But just having eye sensitivity is not the cause of seeing. There are 4 causes to see the certain object. Xin lỗi, bởi vì chúng ta có nhãn tịnh sắc và thiền sư trả lời rằng tuy nhiên chỉ có nhãn tịnh sắc không thì không thể nào mà đưa đến sự thấy được, mà phải có 4. Đó là còn phải có nhãn tịnh sắc, phải có nhãn thức, phải có ánh sáng và phải có đối tượng. 4 conditions. What are they? First, you must have eye sensitivity. Cái 4 cái điều kiện đó, đầu tiên là phải có nhãn tịnh sắc. And there must be an object. Và cần phải có một cái đối tượng.
And it should not be dark. There must be light. Và nó cần phải có ánh sáng, nó không phải là trong bóng tối. How many conditions already? Bao nhiêu cái điều kiện? 3. Đã có 3 Hypersensitivity, optics, and light. Như vậy đã có 3 có điều kiện, đó là nhãn tịnh sắc, đối tượng và ánh sáng. Even though there are these 3 conditions, if you don't pay attention, you can't see. Mặc dù ở đây đã có 3 đối tượng, nhưng nếu quý vị không chú ý thì quý vị cũng không thể thấy. That's why these 4 conditions must be met. Như vậy thì phải 4 đối tượng này phải hội đủ. Only at that time, sin consciousness arises. Và chỉ khi đó thì cái nhãn thức nó khởi lên. So, for that, what I want to say, we see because in the idol there is eye sensitivity. Chúng tôi muốn nói gì? Ý chúng tôi muốn nói là chúng ta thấy bởi vì trong mắt chúng ta nó có nhãn tịnh sắc. If you touch your hand, you feel the touch. Nếu quý vị chạm vào cái tay của mình, quý vị sẽ cảm nhận cái sự xúc chạm. What is the reason? Vì đâu? Vì lý do gì? Because there is body sensitivity. Bởi vì ở đó nó có thân tịnh sắc. If you touch your eyes, did you feel the touch? Khi mà quý vị chạm tay vào con mắt thì quý vị có cảm thấy cái sự xúc chạm không? That's why there is body sensitivity in the idol. Vâng, bởi vì trong cái con mắt nó cũng có những cái thân tịnh sắc. The eyes of a man, the eyes of a woman are not the same. Cái con mắt của người đàn ông và con mắt của người phụ nữ nó không có giống nhau. Because there is bhava rupa. In the male, there is male bhava rupa. In the female, there is female bhava rupa in the idol. Bởi vì ở trong con mắt nó còn có cái gọi là sắc giới tính. Ở trong con mắt của người phụ nữ đó là nó có cái sắc nữ tính. Và trong con mắt của người đàn ông thì nó có những cái nhóm sắc của nam tính. So all these 3 types of rupa kalapa, small tiny particles, are karma born materiality. Như vậy, đây là 3 cái loại mà những tổng hợp sắc mà nó được gọi là sắc dân nghiệp sanh ở trong cái cơ thể chúng ta. When we eat food, our stomach can digest. Why? What is the reason? Khi chúng ta ăn cái thức ăn nào thì cái bao tử chúng ta nó có thể tiêu hóa thức ăn. Cái lý do là tại vì sao? Chất nóng trong người. Because of the heat in the body. Because of digestive liquid, which is life known as kalapa. Bởi vì những cái dịch tiêu hóa ở trong cái bao tử mà nó gọi là tổng hợp chính xác. So when you put eye drops into your eyes, why the eye can absorb that eye drops? Khi quý vị nhỏ thuốc nhỏ mắt vào trong con mắt của mình, thì tại sao mà cái con mắt của mình nó có thể thẩm thấu được những cái thuốc nhỏ mắt đó? Because of that life known as kalapa. Vì ở trong con mắt của quý vị nó cũng có cái nhóm tổng hợp chính xác. If you apply any ointment on your skin, the skin can absorb because of that life you left. Và khi mà quý vị sức dầu lên cái da của mình thì cái da nó cũng có thể thẩm thấu
cái dầu đó. Bởi vì sao? Bởi vì nhờ cái nhóm tổng hợp chính xác nó có trên cái cơ thể. So it can digest the oil that you apply on your skin, the eye drops that you put inside your eyes. Và cái nhóm này nó có thể tiêu hóa, nó có thể giúp cho con mắt của quý vị có thể thẩm thấu được cái thuốc nhỏ mắt và hay là dầu được thoa trên da. See how deep the teachings of the Buddha is. Quý vị thấy đó, cái giáo pháp của Đức Phật nó thật là sâu màu làm sao. Where can you study this? Quý vị có thể học cái giáo pháp này, những cái điều này ở đâu? You can study in the Abhidhamma. Quý vị có thể học ở trong tạng vi diệu pháp. So another three kinds of materiality. Mind-born materiality exists in your idol. Nutriment-born materiality exists in your idol. Temperature-born materiality exists in your idol too. Như vậy ba loại kia, như cái loại sắc do tâm sanh, sắc do dưỡng chất sanh và sắc do thời tiết sanh, nó cũng tồn tại ở trong cái nhãn căn của vị, trong con mắt của vị. So in this way you need to discern door by door, altogether 6 doors internally and externally. Bằng cái cách này quý vị sẽ phân biệt được tất cả những cái hạt tổng hợp sắc này, loại tổng hợp sắc này ở trong các cái căn của mình, trong tất cả 6 căn và trong cái cơ thể của mình và những cái bên ngoài, tức là những cơ thể của người khác. So those who have eyes to see like this, now suppose among all of you, there are those who could see like this. If you close your eyes and if you distant 4 elements to all of you disappear. Just they see just small tiny particles which are arising and perishing. Đối với những người có được cái con mắt mà thấy những điều này, ví dụ ở giữa quý vị đây, có những người mà họ có thể thấy điều này khi họ nhắm mắt lại và họ bắt đầu phân biệt được tứ đại trong toàn thể quý vị. Lúc ấy, tất cả quý vị biến mất và họ chỉ thấy các cái hạt tổng hợp sắc sanh diệt vô cùng nhanh chóng. If they descend 4 elements to this bedding will disappear. They just see the arising and perishing of very tiny small particles. Và nếu họ phân biệt cái tứ đại trong cái tòa nhà này, lúc đó cái nhà này biến mất mà họ chỉ có thấy các cái sự sanh diệt nhanh chóng của các cái phần tử vô cùng nhỏ bé. If they descend 4 elements to this table disappear. Just very tiny small particles. Và nếu mà họ phân biệt tứ đại trong cái bàn này, thì cái bàn này biến mất, họ chỉ thấy các cái hạt tổng hợp sắc vô cùng nhỏ bé sanh diệt nhanh chóng. You see many pine trees and many other different trees. Also there are many mountain range around here. If you descend 4 elements to all of them, you see just small tiny particles which are arising and perishing rapidly all the time. Nếu mà họ phân biệt các cái cây thông ở đây, quý vị thấy rất nhiều cây thông ở đây, có rất nhiều núi non, rặng núi ở đây. Nếu mà họ phân biệt tứ đại ở những cây thông, những rặng núi này, họ chỉ thấy tất cả là những cái hạt tổng hợp sắc vô cùng nhỏ bé, sanh diệt vô cùng nhanh chóng. Buddha said there is no man, there is no woman, there is no mountain, there is no tree, there is no ruby, there is no silver. Only there are, or there is small tiny particles which are arising and perishing rapidly. Đức Phật nói rằng chẳng có đàn ông, chẳng có đàn bà, chẳng có núi non, chẳng có cây cối, chẳng có ngọc ngà, chẳng có vàng, chẳng có bạc, chẳng có ngọc. Ở đó chỉ có toàn là những cái phân tử vô cùng nhỏ bé, những cái hạt tổng hợp sắc sanh diệt vô cùng nhanh chóng. At that time, you will agree with the Buddha that there is no such living and non-living thing. Và lúc đó quý vị sẽ đồng ý với Đức Phật rằng
chẳng có các cái chúng sanh hữu tình và vô tình. Now do you agree with the Buddha or not? Bây giờ quý vị có đồng ý với Đức Phật hay không? Now you have doubt. Bây giờ quý vị có nghi ngờ. This is the time to this is the time to feed out. Đây là cái thời mà, đây là cái lúc mà chúng ta cảm thấy nghi ngờ. But don't be happy with this existence. Don't be happy with such condition. Nhưng mà quý vị đừng có cảm thấy vui với cái việc mà mình nghi ngờ, mình đang nghi ngờ, với cái tình trạng nghi ngờ của mình. Now, are you blind or are you not blind now? Bây giờ quý vị đang mù hay là quý vị đang không mù? What I mean, don't be happy with your such condition is, don't be happy with your blindness. Tôi nói là quý vị đừng có vui với cái tình trạng của mình. Đó là ý tôi muốn nói là quý vị đừng có vui với cái tình trạng mù của mình. That's why Buddha said, blind is this world. Vì vậy mà Đức Phật đã nói, đời này là mù quáng. So when you see these small tiny particles, your respect to the Buddha, and your doubt about what the Buddha taught will be removed by. Và khi mà quý vị có thể thấy được những cái hạt tổng hợp sắc vô cùng nhỏ bé này, thì lúc đó quý vị sẽ kính trọng Đức Phật. Và quý vị sẽ loại bỏ được cái nghi ngờ của mình. What I meant, your respect to the Buddha, Dhamma, Sangha will be stronger, and then your doubt about what the Buddha teach will be removed by at that time. Thì tôi muốn nói rằng cái lúc đấy với cái sự kính trọng của quý vị đối với Đức Phật, Đức Pháp và Đức Tăng nó sẽ tăng trưởng hơn, và quý vị sẽ gỡ bỏ được, giúp bỏ được cái sự nghi ngờ về những lời dạy của Đức Phật. Now I want to give another example. Bây giờ tôi muốn đưa ra một cái ví dụ khác. Do you know atom? Quý vị có biết được cái hạt atom không? Cái hạt siêu nguyên tử. Trong phim khoa học. Okay. When did the scientists discover atom? When did? Có người nói rằng chỉ biết cái hạt proton là trong vật lý á, thì tôi hỏi là khi nào thì những nhà khoa học họ phát hiện ra cái hạt atom, tức là hạt siêu nguyên tử? Only at the end of 19th century, in the beginning of 20th century, scientists. Sorry. So, at the certain time, scientists could discover, and scientists think that atom is the smallest material. Vào một cái thời điểm nhất định nào đó thì các cái nhà khoa học họ khám phá ra được cái hạt atom, và họ cho rằng đây là cái hạt nhỏ nhất của vật chất, cấu tạo nhỏ nhất của vật chất. So only at the end of 19th century and in the beginning of 20th century, scientists could split atoms into proton, electron, and neutron. Proton, electron, and neutron. Và chỉ vào cái thế kỷ, cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 thì các nhà khoa học họ mới khám phá thêm rằng trong cái hạt nguyên tử này nó gồm có các thành phần là electron, neutron và proton. When?
at the end of 19th century, in the beginning of 20th century. Khi nào? Chỉ khi vào cái thời điểm cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. So as atom is divided into proton, electron, and neutron, they are called subatomic particles. Và xin lỗi, như vậy atom thì phải dịch là phân tử, nguyên tử, siêu nguyên tử hả? Xin lỗi, nãy giờ dịch sai cái từ atom là hạt nguyên tử. Và chỉ khi mà cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 thì những nhà khoa học mới có thể phát hiện thêm là trong cái hạt nguyên tử này có các thành phần là electron, neutron và proton. Thì những cái hạt này gọi là hạt siêu nguyên tử, hạ nguyên tử. Là atom là phân tử. Atom là nguyên tử thì cái hạt kia là hạ nguyên tử. Như vậy là atom là nguyên tử và những cái hạt kia gọi là hạ nguyên tử. Sorry, we confused about Vietnamese using tone, so now we make a conclusion. Okay, now clear? We don't have the knowledge on physics. Nguyên tử, hạ nguyên tử. So, scientists could split atoms into proton, electron, and neutron. So that's why these proton, electron, and neutron are called subatomic particles. Như vậy, những nhà khoa học có thể phân biệt từ cái hạt nguyên tử chia nhỏ hơn, khám phá thêm những cái cấu tạo của nó là những cái hạt hạ nguyên tử như là proton, electron và neutron. Understand? Quý vị có hiểu không ạ? So, the small tiny particles are called subatomic particles. Như vậy, những cái hạt tổng hợp sắc thì chính là những cái hạt hạ nguyên tử. So scientists could split only at the end of 19th century and in the beginning of 20th century using external instruments. The Buddha had discovered this. Buddha had penetrated 2,600 years ago without any instruments. Như vậy, những cái nhà khoa học chỉ có thể phát hiện ra những cái hạt hạ nguyên tử này vào thế kỷ cuối 19 đầu 20 với những cái công cụ hỗ trợ bên ngoài. Trong khi đó Đức Phật đã phát hiện ra những cái hạt này 2.600 năm trước mà không cần một cái sự hỗ trợ của những cái công cụ bên ngoài. They don't understand ultimate reality. Tuy nhiên những nhà khoa học họ không biết được cái sự cùng tột của cái vật chất. They see them not with their insight. Và họ nhìn thấy nó không phải bằng cái trí tuệ bên trong. They see them with the help of external powerful instruments. Và họ có thể nhìn nó chỉ với sự hỗ trợ của các cái công cụ bên ngoài, công cụ siêu đẳng. Những cái kỹ thuật tiên tiến. They need new words, I think. Okay, did the Buddha use any instrument? Thế vậy Đức Phật Ngài có dùng bất cứ cái công cụ nào không? No. Scientists need laboratory. Không, những nhà khoa học thì họ cần những cái phòng thí nghiệm. Buddha didn't use any laboratory. Nhưng Đức Phật Ngài không dùng bất cứ cái phòng thí nghiệm nào. But this body is our own laboratory. Nhưng mà chính cái thân này của chúng ta đó là một cái căn phòng thí nghiệm.
So this is what nowadays both local and foreigners are practicing under my guidance to see them. Okay? Và đây là những cái điều mà cả những cái người nước ngoài và những người địa phương họ đang thực hành dưới sự hướng dẫn của tôi để thấy. I've taught already many of them. Và tôi đã dạy rất nhiều. Tôi đã dạy rất nhiều người. Don't you want to see them? Quý vị có muốn thấy không? Yes. If you want to see, you need to develop concentration. Nếu quý vị muốn thấy thì quý vị cần phải phát triển định. So that's why the teachings of the Buddha is really deep and profound. Vì vậy mà cái lời dạy, cái giáo pháp của Đức Phật thật sự rất là sâu màu. When the scientists discover more and more, they are telling that the teachings of the Buddha is really according to the science. Và vì vậy mà những cái nhà khoa học gia thì họ càng khám phá ra được bao nhiêu thì họ càng đi đến đồng ý rằng cái giáo pháp của Đức Phật nó rất là phù hợp với khoa học. But I want to share with all of you, those who are very much familiar with all these atoms and the subatomic atoms, those who have worked with all these atoms and subatomic particles, when they practice under my guidance, when they know and see these small tiny particles, what do they say? Nhưng tôi muốn chia sẻ thêm với quý vị rằng có những người họ rất quen thuộc với những cái nguyên tử và những cái hạt nguyên tử này, tức là họ làm việc trong cái giới khoa học, giới khoa học gia, thì khi mà họ hành thiền với cái sự hướng dẫn của tôi và họ đã nói như thế nào? This is what one of my disciples, who is a Canadian yogi, reported me. Do you want to hear it? Có một cái thiền sinh người Canada và họ hành thiền dưới cái sự hướng dẫn của tôi và họ đã trình bày như thế này. Quý vị có muốn nghe không? She's from Canada. Có một cô đến từ Canada. One day she may be the one who is going to report me. Và một ngày nào đó có thể cô này sẽ trình bày với tôi cũng vậy. So that yogi told me, we have studied these atoms and subatomic particles. Và cái người Canada đó đã nói với tôi rằng chúng con đã học về những cái hạt nguyên tử và hạ nguyên tử này. What we have discovered with the help of external instrument is the understanding that arose the time we discover with the help of external instruments, and the understanding that arose through practicing with the help of concentration is very much different. Và chúng tôi đã học về cái hạt cái thời gian mà chúng tôi khám phá những cái hạt nguyên tử, những hạt nguyên tử và hạt nguyên tử này với sự giúp đỡ của những cái công cụ, những công cụ thí nghiệm hiện đại và cái sự hiểu biết của chúng tôi về những cái hạt này so với cái sự hiểu biết của chúng tôi khi chúng tôi hành thiền nhìn thấy nó thì hoàn toàn rất là khác nhau, khác xa. What they understand is not yet really true. Và những cái gì mà họ đã hiểu thông qua các cái công cụ hỗ trợ thì nó thật sự nó không phải là sự thật. Because they cannot go up to the ultimate reality. Bởi vì họ không thể đi đến cái sự thật cùng tột. Suppose I want all of you remember, what was the water made up of? Tôi muốn quý vị nhớ một điều này, cái nước nó làm bằng gì, làm từ gì?
two hydrogen and one oxygen, H2O. Đó là 2 phân tử hydro và 1 phân tử oxy. Buddha said, water is just temperature born materiality. Nhưng Đức Phật nói, nước chỉ là những cái sắc do thời tiết sanh. Buddha said, water is made up of 8 types of ultimate materiality. Do vậy Đức Phật nói, nước, những cái cấu tạo của các tổng hợp sắc của nước thì nó có 8 thành phần. So can go deeper. Như vậy thì Đức Phật đã đi sâu hơn. So the more they discover, the more they agree what the Buddha said, but they can't go up to the extent what the Buddha had realized. Như vậy những cái nhà khoa học gia họ càng khám phá ra được bao nhiêu thì họ càng đồng ý với những cái lời dạy của Đức Phật bấy nhiêu. Tuy nhiên họ không thể đi đến một cái mức độ mà Đức Phật đã khám phá. If you got the opportunity to attend Oxford University, are you going to attend? Nếu quý vị có cái cơ hội để mà vào học ở trường đại học Oxford, quý vị có học không? No? But when you were young, if we had opportunity to attend Oxford University, Cambridge University, Yale University, we will go happily there, right? Bây giờ có thể là không, nhưng mà nếu mà thời trẻ đó quý vị, nếu quý vị được cái cơ hội vào học trường đại học Oxford, học trường đại học Cambridge, học trường đại học Yale, thì chắc quý vị sẽ rất là vui vẻ hạnh phúc để mà nhập học. I don't mean not to go. Okay? Nên tôi không có ý nói rằng là không nên đi. But they can teach you. You can learn. What you can see with your eyes and what you can hear with your ears, it cannot go beyond. Ở đó người ta có thể dạy quý vị và quý vị có thể học những điều mà quý vị học được là nhìn bằng mắt, nghe bằng tai. Quý vị không thể đi xa hơn những cái điều này. It is very limited. Và như vậy nó rất là giới hạn, hạn chế. So you need to spend a lot of time. You need to use a lot of money too. Và như vậy quý vị cần phải trải qua rất là nhiều thời gian, tốn nhiều thời gian và cũng phải tốn rất nhiều tiền bạc. Don't you want to attend Buddhist University? Và quý vị có muốn nhập học trường đại học Phật giáo không? Where you can go beyond your naked eye, your normal ear. Nơi đâu quý vị có thể đi xa hơn cái con mắt thịt của mình và cái tai của mình. You can learn very deeply. You will know, you will see directly. Quý vị có thể học một cách rất là sâu và quý vị có thể nhìn thấy một cách trực tiếp. You don't need to ask. If there is meditation center in Vietnam, you don't need to ask money from your mother. Okay, your mother, your parents don't need to support anything. So you can practice diligently for the realization of such Dhamma which is beyond your naked eyes. You can realize the truth as they really are. Quý vị không cần hỏi. You don't need to ask the monastery. Nếu mà có một cái thiền viện ở Việt Nam á, thì mình cũng không cần phải
mẹ. If there's a meditation center in Vietnam, we don't need to ask our mother, parents to support. Yes. And the class center. So you will be able to learn, you will be able to practice, to know and to see the Dhamma deeply as they really are, which is beyond your naked eyes, what you can't learn in any worldly university. Nếu mà có một cái thiền viện ở Việt Nam á, thì quý vị cũng không cần phải xin tiền cha mẹ, mà quý vị có thể học và quý vị thực hành giáo pháp và quý thấy và biết cái giáo pháp sâu màu, nhiệm màu của Đức Phật vốn nó xa hơn cái con mắt thịt, nó xa hơn cái tầm nhìn bình thường, mà những cái điều này quý vị không thể học và không thể tìm thấy ở bất cứ một cái trường đại học thế gian nào. So, scientists, they may be discovered about the materiality more than now what they have discovered. Như vậy những nhà khoa học họ cũng đã khám phá rất là nhiều về những cái materiality. Trong tương lai thì có thể những nhà khoa học cũng có thể sẽ khám phá về vật chất xa hơn bây giờ. Now I heard they could divide proton, electron and neutron into quarks. Và bây giờ tôi nghe rằng những nhà khoa học họ đã có thể chia sẻ những cái hạt electron, proton, neutron thành những cái hạt. It is like a wave. Và nó như là những cái hạt sống mà thôi. Sống mà thôi. Dạng sống. Yeah. So it is like a phenomenon. Và đó chỉ như là một cái hiện tượng mà thôi. But they cannot go deeply. Nhưng họ không thể đi xa hơn, sâu hơn. They may discover more about the materiality. Họ có thể sẽ khám phá nhiều hơn về vật chất. But they may not understand them as ultimate reality. Nhưng họ không thể hiểu về cái sự thật cùng tột của vật chất. Because understanding of ultimate reality, this can be developed only in those who have attained direct knowledge through practicing meditation with the help of concentration. Vì cái việc hiểu về những cái sự thật cùng tột nó chỉ dành cho những người mà có thể nhìn thấy bằng cái trí tuệ minh sát trực tiếp thông qua cái việc thực hành thiền định. So for about the mentality, it will be impossible for them to understand until the world is destroyed. Còn về danh là sao? Tức là về tâm á, thì những cái nhà khoa học này họ cũng không thể nào mà hiểu được các cái tâm, các cái danh cùng tột cho đến khi cái thế giới này bị tiêu hoại. Do you agree with it? Quý vị có đồng ý với điều này không? Yes. For about mentality is very difficult. Còn đối với tâm á, thì nó vô cùng khó. Even for the practitioners, as I have told all of you, in the Panchavokara Bhumi, where there are 5 aggregates, mentality arises based on materiality that, without having realized ultimate materiality, it is impossible for them to understand the mentality. Ngay cả đối với những cái thiền sinh,
như tôi đã nói ở trong những cái cõi mà năm thuộc có chúng sanh có năm thủ ẩn, thì các cái danh pháp nó khởi lên dựa trên sắc pháp. Nếu mà không hiểu, không phân biệt được các cái sắc pháp thì không thể nào mà phân biệt được, hiểu được các cái danh pháp, tức là tâm. The discovery of atoms, subatomic atoms and quarks, this is not the way they see them as the ultimate reality. That's why in the Visuddhimagga it is explained, those who want to discern mentality, ultimate mentality, they must be those who had discerned ultimate materiality thoroughly. Only after that it will help them to understand how to discern ultimate mentality. Những nhà khoa học họ đã khám phá ra được các cái hạt nguyên tử, hạt hạ nguyên tử và những cái hạt pháp. Tuy nhiên đây không phải là những cái sắc pháp cùng tột, và do vậy mà trong thanh tịnh đạo có nói một cái điều rằng đối với những ai muốn phân biệt được danh pháp cùng tột thì họ phải thật sự hiểu được các cái sắc pháp cùng tột một cách chi tiết cặn kẽ. Nếu mà họ không phân biệt được các cái sắc pháp cùng tột, các cái danh sắc chân đế này, thì họ không thể nào mà hiểu được các cái danh pháp cùng tột. For that reason, to understand or to know and to see the ultimate mentality is only for those who have thoroughly discerned ultimate materiality. Do vì cái lý do đó mà để hiểu được, để thấy được và biết được các cái danh pháp cùng tột, có nghĩa là tâm và tâm sở, thì một người phải phân biệt được các cái sắc pháp cùng tột một cách cặn kẽ và chi tiết. I'm going to explain how to practice mentality meditation in coming Dhamma talk day. Tôi sẽ giải thích đến quý vị làm thế nào để phân biệt được các cái danh pháp cùng tột này trong cái bài pháp thoại sắp tới.